ơi, còn đấy rút xịt con này đấy không ăn rồi. Đào Hoàng ơi, đây phải là cái ngon. Ôi mua đâu rồi. Mua luôn anh không chịu luôn. Con đấy cũng 8 rồi đấy. Không cứ là từ đến đấy không là. Thế đánh không cả cháu phải vùng. Đấy. Đi vào con lát. Cổ gót này chạch 2 lần. Nào, ra đây, đây. Anh Danh đi mẹ nó đánh mày cái đi còn mẹ cái trụ ngu này mày để kéo ra mạnh mày bị kéo vào trước ra rồng xuống quá. Đúng anh ạ. Đúng rồi. Ôi đâu rồi? Đấy. Ôi đúng rồi. Nhưng mà thật cái nó bị cái ma mình cháo à? Ôi con đấy theo ra rồi rồi. Hai lát thì muốn đây rồi. Ai mất của lát nhá. Xong cơm rồi. Anh chiến luôn được mà có đầy máu không? Chiến được, ra đi. Không có, tôi đã quét hết rồi. Đứng như đấy. Ok. Lướt đi. Nào máy in tiền thì nhà sai. Ven lối nhảy thôi. Chính. Lướt đi. Mày xuống ăn dòng luôn rồi anh kéo về. Quay lại tiếp này, quy lướt lên này. Tiền. Lính ơi. Từ từ có lính nhá. Tôi xuống ngoài gào thét thảm thiết lên một buổi chiều thật là ghê. Ốc chim nữa rồi. Còn một cơ này rất tiền đúng không? Tiền phụ 23. Tiền phụ 23 Tổ ghét không biến à? 23 nữa. Đánh đi. Mẹ chúc bảo vệ đúng không? Rồi xong. Mắt chết luôn rồi nhá. Mẹ nó mày nói đấy. Tao không hiểu sao giờ với thằng lùn các bạn đã chửi rồi. Cứ đợi đó. Tao không hiểu sao với thằng lùn các bạn đã chửi rồi. Đéo đủ gan đâu. Mày lắm em rồi. Ôi con mẹ mày. Thôi để cứ tháo anh kia đi. Tháo anh cái cầu đi anh tháo chưa? Không có nó có tháo thâu ai khi ăn cái bãi đấy này. Nuôi bỏng chín kim long kéo nó chẳng kim long. Được. Vai đái. Con mẹ thường không ạ? Mèo chuyên sủa. Cái kiếm của tay bạc đây là cũng ngang cái vùng dao rồi đấy nhỉ? Quy tháo này anh em ơi. Quy về làm gì ạ? Ôi về luôn. Nhét đi Huy. Rồi. Tuân chéo được. Đấy. Mày. Ôi sao lại được nhá. Đồng biến kiểu gì siêu đam rồi đây. Có kỳ mạnh đấy. Đã mấy thằng vào. Siêu đam luôn. Lại ra rồng nhưng không phải là con ai đang. Cái ai đang giờ vẫn một. 44 rồi giỏi vãi gì. Cái tư 4 Đang được.
Nhà đây. Cái thăm tản cho nó đánh đầu à? Lốc chân Savannah luôn. Làm tách chỗ Vãi rồi không chết. Xong hai cái tông đạo. hai cái tách luôn đấy. Con nhà đéo nào ăn được rồi. Ông John này giờ vẫn hai này cái đéo rồi. Đi vào lô đi ở đấy quay kìa. Nhà nó bắn phòng lô ra đây. Tôi là cái máy in tiền file. Ôi, file Tiền nó bao được luôn. đi được 8 đồng cân anh cứ thua không được. Làm gì? Đang từ 75 tiền đến 83 tiền. À vâng, có 6 đồng. Nó lồng luôn. Đúng máy in tiền. Biết mình làm Không cái nó gì. rồi vậy. Tao Trời. Con ăn gì nó ăn chưa? sao? Không cái vàng nó ở dưới. Không nhớ nhau mà. Không có đâu. Quán trống vã rồi. Có một tận lên vàng rồi. Lấy cái đồ dồn anh em nhá. Đừng hỏi đấy. Ôi ôi, ít rồi. Còn mẹ nó kìa. Anh đó. Giúp con mẹ rồi. Không là mới vào chờ đâu quá. Đang chờ ai rồi? Anh rất một đổ, quốc cát ra nước ngoài. Ôi rồi. Nó buông cả máu rồi. Nhà này bây giờ nó còn sống này. Rồi gì mà đại ra đấy. Gấu này. Ui mình yếu ạ. Luôn nó khỏe. Ôi, mấy tiền. Luôn rồi quay lại đây. Mấy tiền. Cần luôn. Dập quá. Mà chắc đéo cần đâu Huy lên được nọ tử thủ thì phát này bọn nó đéo xử. Ôi, kiếm bạn dập sướng Tử rồi. tiền cho anh em. Anh đào vãi rồi này. Đây đây, có đây lên ba. Để chú anh. Đấy đấy. Hôm nay em luôn tháo lên phát triển nào. Đâu qua khó ăn luôn. Mai đi. Lốc của anh em Nó lốc bắn lên được nọ tử thủ á. Ai đây nó lên được rồi. lên lòng thằng em nhà tôi Rồi về nhá. Con này. Về rồi. Đánh được mà, kéo cả nọ tử thủ. à ô lát ba Thấy không? ô lát ba nhét đấy ô lát ba nhét đấy ô lát ba 200 triệu Thấy không? vừa rồi video Lên. rồi Ôi bấm nhầm nói. Anh đặt tốc độ lên để chiến nó nhá. Chút gió một lần đi. Lấy gió một lần đi. Lên. Lên con tay đi. Thôi về. Béo được rồi. Nó đi quay. Mày nói đi, đâu có gì đâu. Tôi sang rồi. bài ơi máy in tiền của tôi phải chết thôi không bị in tiền rồi ôi chúng ta đã có xây ra phải rút tiền Thịt này nó có flash. rất giàu Không, đấy. giàu vãi luôn Nó buồn này. Cái đó này. Gậy thì thua không được nhưng giàu vãi luôn thì Thao mặt nó kia, quay không phải sợ. Kia không phải sợ. Kia. tốt nó bắt gì không Bắn lâu nhất cho mọi người lên. bạn mình gác tối trong quá trình luận bế nhưng mà tôi nên nhìn qua một lượt này bài mình yếu nhưng mà team bạn 6-3-1 ao Lì đà đấy gì ạ? Tôi muốn là lên này một cái không có cung xanh mà chém vào con này đắt lắm gà anh phải đấy There are kind individuals. lên 950 tiền bạn ạ à, lên 980 mình lên 980 tiền mua tí được sao yếu không Anh gửi em mẹ lên 80 tiền mẹ Chúng ơi.
chiến rồi em. Ba chục tiền. Cái này cái nhà ấy. Phải ngôi nhà ấy. Tôi lên tặng bạn. Kéo và nói bỏ các bạn. Ôi game nhái rồi Tuấn ơi. Đéo đéo này. Chết cái game được mà. Để yếu à. Bài tốt. Con bài này không ngờ được nó đâu. Đấy thì ai đã? Mấy tiền của tôi ai rồi mấy trăm bị thằng theo anh ủa chúng mày đến rồi đấy Đấy, tháo mắt trước mày đừng xuống đấy. lại dẫn đi vào tôi hết mẹ rồi đầu nó hết mẹ rồi Vô. Hết mẹ rồi. Mày yếu lắm. anh này Đây nhá. Mày bịp à? Anh lên. Đến đâu rồi? Anh đi này. Có đâu rồi? There is joy. Tôi này. Lương à. Chính rồi, đánh rồi. Đánh không? Đúng rồi. Đồn quan trọng đấy. Tôi này. Chính rồi. Không biết. Hay là nó vỡ rồi. Life is the sweetness of truth and the Đúng rồi, joy. sao biết? Không quan được. Vô. đấy nó biết quảng mày đây bao nhiêu rồi Từ. hai chạm nữa lên là khoảng 50 ngon nó lùm là cái giá Đâu sang Thao. đi nè Rồi sao? Vô giải vào đây. Sao mày không một thể với anh thì mày đâu mày có xe đâu rồi được rồi. mày không biết luôn là cái kia là con ngu này. Nhà vì anh chiến luôn. Gì? Đánh con AD nó nhá. Đánh. vai lổ rồi tí đi mẹ ăn ly này Lại. reality is brutal. Bọn nó vẫn chơi nhiều, còn nó thì có nhiều điều bất ngờ. Đúng quá, tự nhiên máy bay I value truth and fun. Now! Mày lên giảm một máu đi em, là đi phải lên thẳng vô cực cho anh. Thẳng vô cực mày chém sau mày căn tối. Cái mẹ nó cứ ra mà đấy cho anh em. Đợi là được, tiến về đợi là được. Bỏ đi ông kìa. Cái thằng lì xì lại trên. Em lên xin này. ai tí đấy Này là đây được. Rồi về. Ôi, thằng ma thích giam này. Ra đây để tăng tốc độ này. Uy nó có tiền ngu vãi rồi. Uy lên đây nhanh Uy. phải tán ra máu bắn không chân đi
con mẹ mày. Wow. Có chuyển khoản quả. Nếu mà đấy chuyển khoản thì mua ra có BB luôn cả. Mà có cảm ơn mày đầu quá mà ơi. Tất cả mày làm rồi cả. Tao làm rồi. Nha. Tôi ăn rồi. Ngu vãi liền. Không có làm đâu. Có ảnh ngu. Đâu, còn nó đây. Đây bên kia nhá. Có ai cứ từ từ đây. Nó kiệt sức con sai rồi con đấy. Rồi, xong đi vô cười rồi, xong đi vô cười rồi anh em Đéo hiểu khôn thế. Đâu, bắn được thay mà. Đấy, thì hai giết được em. Đuổi lại đây. Mày bị điên à? Ok đi. Nghe chưa? Đi. Mẹ mày thì con mày. Thằng va lớp. 26. Cái vai lớp một. Thế thằng Sơn này chết ngu ở đấy là đã hết rồi. Chả hiểu cái phim này. Alo ạ? Ui chạy. Hai. Đá đánh bút tốt rồi đi lao lên nhá. Còn 29 máu này. Ra đánh cao liên tục mấy giờ qua đấy. Có khi nó sâu. Đấy, Đây. Từ từ đã anh Bỏ đi cam đi con ơi. chúng ra rồi đấy, lên. Go. Nó bắn trụ luôn thằng này nó nhá. Cho thằng Nguyen đi tìm mấy thằng đi cả chúng ra đi. Đánh luôn em ơi. Đi. Đặt đi. Ăn chói rồi. Gặp đấy, đéo thả được. Ai lờ nữa. Nobody can stop me. Rồi lúc mà mình hòa. Không có gì. Mình chết lùn mấy lần rồi. Ở đây là buồn Chết đi. Ai nó lại sống nhỉ? Chết được con ơi. Trong thời gian quy trình thì nhau hai cái là đúng rồi. Đâu. Từ đã anh bút tốc lại lên này. Trên đi bên đâu mà. Ra đâu rồi về. Đá đi. Anh đến đây rồi. Lên. Tất cả lên. Con này phải là canh đấy. Mẹ mày. Sát thương ở đâu? Thế là tôi bắt nó cái gì mình nhìn mày bằng này nó em bắt cái gì?
tranh nhiều quá. Không phải đi ra rồi. Đi ra rồi nó vẫn bắn. Đấy còn lát. Bóng rồi đấy thì phải chơi. Ôi, không có máu rồi. Đây, sẽ làm cái hút. Chạy bên They will learn. Qua chết rồi anh rồi. Bị nó lừa chết chết nó bảo gì đấy là đúng là ngon. Bán làm quay để nó không. Anh đi ôi cô hết rồi gì nữa. Các bạn biết con sai vào không biết con này Lừa Con này mày bố. ui đừng lên. Đấy. Đấy. Nào chưa? Trang ở đâu? 10 mét đâu? Thằng nào sẽ có đến đâu? Bắn lên bắn 2 phát rồi. Biết còn quả hết rồi. Con còn chết rồi. Con em rồi hôm nay. How could I not believe what happened? Để kéo mất ba con nữa rồi. Và bọn nó hết pin rồi. Kéo qua đi bọn nó này ba con. Một nó đánh nhau với anh như thế con mẹ kỳ đau rồi. Bắn đi, anh không được rồi. Đánh luôn. Quay đánh luôn. Địt mẹ mày chói ai? Ba con. Ai lù nó không đá được. Ai rồi bà không đó. Lại ulti. Ôi chịu không sâu quá đấy bà. I should buy everything. Úp. Đeo kiếm được mày rồi. Ôi mới tao lại mà tôi lại rồi. Đi gà cái đồ đấy. Xin lỗi bố lên sốc thành. Rồi bộ ăn con gió. Lấy ra lên trên. Bây giờ lên đây anh em cân anh em. Ủa con đeo đi. Mất đồng rồi thì mẹ. Kéo cái gì? Bỏ đi được không? Đây. Lùi ra. Ô đuổi luôn. Con này chạy đâu? Đi. Đâu rồi, chết cháu được nó. Mày nó thắng không? Tay chủ này dắt đây đã. Nó lột, nó lột ngay. Đi dọc khu mày. Mình mày có à? Địt con mẹ thằng ra nước nhá. Bố đừng chết mày. Để sao tao tấm đau vãi rồi. Người em chưa lên 16 rồi. Thằng mình nha, ngu có biết dùng viên nhá. Hai bạn đừng nữa, đừng có ép nữa. Vì các bạn đây nó bắn ulti mà không dùng viên chạy ulti. Nó bị trúng. Từ đó. Bóc diệt. Được. Thì mẹ nó bắn ulti trúng rồi xong nó mới dùng đường đó ạ. Ôi dồi ôi, con điên ngon này. Thật tình giết mình xong mình được đau vãi rồi.
Ôi chấm thì con mẹ. Ai? Ôi vài thùng. Tiền lắm. Tiền mẹ quen cắt. Thằng dưới đánh tao đi thằng nào. Không có máu à? Dạ, phép. Nó đánh được cái nhưng mà thì mày gặp phải nó đánh được, nó phải đánh được. Thì Thao AD mình chán lắm rồi. Đây cái nó lớn như đồng có đủ game biết rồi chứ mà. Sao nó bây giờ đây là vô cực nữa thì Sai lát rồi yếu dẻo đây không thì vào nữa. có gì. Hay lắm. Ai lồn ra rồi lát cũng không phải. Đi mẹ mà thằng này sao? Anh không thích đánh mấy con bút lắm. Mà quen cũng tí lên lại ăn Ra đi mình này. thế một hai bao nhiều máu. Con tử hết này kéo như mày rồi. Con lại qua đặt chủ Nó lụt đi với lại ăn như là mạnh cái đánh một. thì cái thằng CV vẫn chán không? Ôi giời ơi, đi kéo lại. Ôi giời ơi, ôi cô lại sao? Ôi trời ơi. Tao biết là nó có kiếp đen nhưng mà có cần phải vậy không? Tao đánh nhiều ấy. Ôi lục. Anh còn phụ ấy rồi. Mấy con nhé, nước quá thì đưa vào cái Ngon làm giá luôn mà. Còn phụ. Em là trời sơn rồi. tại cái máy của anh đấy. Đừng vào. Chết rồi. Làm gì mà chưa đâu. Chưa đâu. Chạm cái gì? Đúng hay mà, như nào cũng thế ạ. Nó có điều không mẹ hay là cái này hỏi. Quen đi mẹ rồi. Hai con này không bắn một tí gì luôn. Để con sinh viên ba đầu kia thì không biết để nó bắn này thì thật sự làm đéo có. Rồi. Bắn tân nào được được. Có đam mà được theo thì chúng ta
nó mắt đi con này à đi chết rồi đấy. Mưa bên quay ấy. Kia nhắm con người đấy, giống con em luôn. Từ biết kéo lên xem. Quay kiểu đang ở đâu ạ? Không biết ném hết nè. Tí nữa rồi, tí thì kèm cậu tí nào cái tân tóc này là được rồi. Kéo coi chơi gì biết nó nào. em anh chạy nó lại thua em cái sức có khi mình đánh còn đấy người ta đẩy ra mùi máu thì coi như lỗ cái hỗ trợ Không có 2 AD nhưng mà đang tính là Nguyen. Phải lắm này. Ngồi được rồi. I don't steal. I so Đây là bắn hai luôn đâu. Sống luôn mẹ. Còn nghe. Đẹp đâu, tận đấy sát thương ở đâu. Trời ơi. Có cái bộ thực sự đáng đâu. Sát thương ở đâu thì thật sự Sơn ơi. À thì con mẹ là con đi. đâu có muốn bắn thì cứ đi bạn nó bắn nó cả luôn rồi nó có tiền nó bắn Ai mà có kéo. Chết mày hả? Đấy thì vì gì nó dám được. Đeo qua đeo thì mẹ ăn này. anh không vớ tới này được Yêu anh luôn. Ngồi kinh đấy mẹ xong mấy cái khác đeo sát thương. Đây rồi đây thì mẹ đánh không. đánh luôn này Đeo thì không có đeo thì từ từ lên cái gì. Từ lên để đúng cái mảnh này thì không có đeo rồi. Từng nó máu lại thì nó thành chết rồi qua quay. đây là quá rồi anh em rồi mẹ Ủa gì đó. nó để ý Nó đen nó để đúng cái mảnh này. Đen nó màu màu. Có khi đã hơn tao. quay nó thò ra rồi Cuối mong là cái phục cực là cái quả thần. Thì mẹ lên chạy bác nữa rồi đã có nói gì đâu dân là nhìn thế. mày Chạy bác thì tôi. đánh ra đánh hồi trước rồi đó Sai rồi.
xiết đôi. Đến bao nhiêu nữa đâu có làm được. Lộn. Bắn đéo có đeo vào giờ đấy. Cái gì đấy? Tại em cần mà nó lép lên rác rồi. Có đâu lại nữa. Ôi. Không sao. Ra này ơi. Mày quá, quả đấy bị hút là thằng người Mocky thì thiệt. Thằng anh có thất mới. Anh cứ bảo sao sinh viên xong có bác nó sống suốt. Ai đi hút máu. Đánh con ác ép lên nó. Ôi trời mình hai này bán nào áo này. Tôi đã bắn lớn còn nữa rồi. Ôi dồi. Dùng nó lấy ra được. Đéo có sát thường. Đéo có ký luôn, đéo có đẹp. Mày vơi rồi. Đéo chán nhắm xe được một bạc đây. Chỉ chán đấy. Mày đi đâu sơn đéo được không kì, đéo có sát thường. Chết rồi. Chó chỉ con la lên luôn nhá, lên luôn thì được đấy. Sai. Yo, what the fuck? What the fuck, nó tạo gì cơ lại? Anh vừa giết AD nó thì FP nó làm điều tương tự mà với con không biết đâu đâu biết hạt gì à thế Anh em làm gì thế? Rồi. Đi mày mày. còn hai người nữa là cấp 6 từ từ đây con để tôi đi lại cái cấp 6 ulti luôn giết một con từ từ đã Bắn thằng ra rớt đéo có đẹp thì mẹ yếu thì vãi rồi, yếu luôn. anh còn một con nữa Ghét là một cái rồi. đi đây Cố là cái đéo gì đấy. Cái chết à? thì nó bà nó quá nó đi không còn đến đầu của cá giết được FP nó là đánh được luôn Ai? Bắn hả?
bạn kia làm cái quân Tốt tua sâu nữa kia. Rồi ôi. Chết rồi. giờ đi mẹ lại Bây giờ nó tuột được thì nó đổ ra. Có thằng mèo béo gì vậy? làm cái đó được Bắn đi sợ bạn chắc. Tôi sợ bạn hay sao? Nó đặt thế ở cuối để nó đặt cái Tiến rồi, cố lên. Tiếp theo đường em. Đấy, chút nhầm luôn. Mày anh Thao dứt. Dùng hơi tặng kìa. Đổi ra kìa. Sao vậy không? Mua đây ra cái pizza. Nó anh boss như thế là chắc anh đủ ra rồi. nếu mà mình biết chơi đơn giản rất là sợ Nó đang thua rồi, nó đang mua linh hồn cái rồi. Có thể chói rất là gì mày. Đấy nhá. Mãi lột. Mẹ nhìn nó bộ combo.
Đúng con trồn. Đấy, coi như là hiện tại đấy. Không cần không thời gian điểm rồi. Chỉ phát triển luôn. Thật đây. Đô mấy điều ở đấy đâu. Nó phát hiện của đấy. Con mẹ nó trồn. Bố nó gì con trồn nó đánh. Máu rồi. Sáu ra đúng không? Đâu anh bắt được em. Đâu anh bắt được em. Đâu anh bắt được em. Có gọi sao ấy. Máu kìa. Đi đứng ngoài gây vân ba mẹ. Một chuyện hay lắm. Em điên rồi đấy. Em thấy sao treo men đánh con này một lần. Anh em. Ô thì bên đây vườn đá không bên nào thì có hạt lên thôi. Mà tôi mà. Đi phải nhanh chứ. Em ơi, được đấy. Nói gì không biết này à? Em máu chuột. Cái mẹ đây một bên nó sẽ đeo Chết đơn giản đấy. Đi mẹ con trồn. Vừa cọc. Dạ, tôi cứng vãi lồn ra. Ui giời ơi.
nổ con chó nó cắn nhỉ? Giờ mới nào. Chưa rèn được, đeo on rèn đéo rèn được. Em nó còn tìm mù. I don't Sure. I don't die. Ngủ nguyên nha. Don't stop. Chịu, mày chạy mãi ra ngoài được không? Lỗ đi kèm với riêng. Riêng thả diều. Sàn thuốc mèo ở đây. 300 năm nó đuổi bố mày. Bế khắp hai lùi ra, đánh kiểu đéo gì đó. Ra nhìn thèm lắm cái cơn rồi. Nhìn thèm vãi lột cái con rồi. Tôi đi làm một. Cụ vãi lồn thằng này giới với 2 đồ ạ. Mình 5 đồ cụ rồi. Đâu? Còn thi hồ ấy nhở? Địt mẹ này. Đánh mẹ đấu sĩ. Chịu.
Con nè mới đổi tải luôn. Con on này không biết chơi mà nó có tiền đồ đâu. Nó còn chưa tiền đồ cho nó kìa. Ra đây tiền rồi. Tao chiếm tưởng lên gì nghe tiếng gì phải hỏi cái mỏ Đi ăn xong đi. nghe tiếng là cái mỏ Thằng ngoài gà đơn chết rồi. Kia cả 4 thằng. ôi có ngủ Có sao không về đi trong phòng sát cả. Đi trong phòng sát cả. Đuổi đi, đuổi đi, đuổi đi. Tất cả nhân viên xin vui lòng chú ý, máy số MAI 12 đã ngừng hoạt động. Vui lòng dọn dẹp mặt bằng, bảo đảm vệ sinh. Trên này 4 người. À, tụi béo không phải sợ đâu. Không ai cả, không có ai cả. Nó xét chân này. Nó xét chân rồi. lên bò thì cũng lên đây. Sao đâu để chạy? Sao xấu sao? Đuổi đằng sau luôn, bách này thôi. Thấy chưa? anh luôn bọc đầu luôn này Đéo thả diều con không. tao anh đéo có tối á tối á Bỏ đi. mấy cái Bay ra. vâng đấy là hoàng nước này đánh nước 6. Quẹ nó tới rồi. Đồ. Thái lộn lính ấy. Cắm ngay mất. Kinh khủng vậy Ê, có kìa. Không muốn nó. Đéo có đạn gì đó. Mất tiêu rồi. Anh Đức ơi, anh Đức ơi, bơi em 20. Bơi em 20, em không mang điện thoại. Về thôi. Anh ơi, nạp tài khoản. Máy 4 này, nạp đến 20. 20 à? Vâng. 2 tiếng ngồi em ngồi. Rồi thì biết rồi. Vậy đâm lại đi. Biết thử. Có trừ cái gì? Hay quá. Tanh là đúng rồi. Anh chỉ giữ rồi. Anh Đức ơi. Có con màu đen để cả con thu sang nó chết mẹ nào. bây giờ chỉ ra liên minh choi gần đây đâu.
sao tớ còn sống vậy? Ôi ôi. Ai ôi. Ngọt quá trên cái Vì mày cứ đẩy lường thì tao phải đánh mày. Đó rồi. Không phải. Tao quay vô. Tao ở trong này đánh mày. là Canada xanh rồi. Mà 5 phút. Đấy. Tao còn 5 phút rồi này. Lúc còn là Hiếu ơi. Biết là gì đúng không? Không là cái nhà nó phải phải. Rồi Hiếu ơi. Once a Vandal Summit, always a Vandal Summit. Bạn đang chơi game xin. Mấy người kết thúc. Bạn đang chơi đua nhau mà sang lên cô kết rồi. Bạn có cái nét để đua, nét để chém ve không dùng con gì. Cái nét có cái để hút nhưng mà bạn không. Đi con mèo mày vãi lồn ạ. Tụi đốt ạ. Thôi không người làm được đấy. Không có lát chết tiếc. Không cần phải ép. Thế đéo nào đi ra được ra được. Không phải. Tới cơ. Mày có ăn chưa đi? Tao bảo từ vừa lấy rồi. Thằng Sơn để ăn rồi. Không phải này chưa? Xong rồi này mua máy. Hợp lý anh ạ. Manage to conceal as best they can. Those two really bastards something. need each other. Yeah, they do. And yet they hate each other. And that is why. Why do like you think they staying hate together. each other? What is it? What is the reason? I mean, they seem like two reasonable guys. Why do they hate each other? I mean, they're human beings. I mean, what could be... here's Gary Dell'Abate. Well, that's why. They're human has beings. An answer, apparently. Why do they hate each other so much? What is the dislike? What is your answer, Gary? I read the book, so I think I have a pretty good idea of it. You know, the band started out as 5 equal members, and everybody would write songs and contribute. Right. And then it just became Henley and Fry contributing songs, and everybody got less and less. But then it became really obvious that Don Henley is like a machine, like a songwriting machine, and even Fry's songs weren't good enough. And then that became the tension between the two of them. So then it became... That is very well said. Yeah, your book was you got amazing. A lot, you gleamed a lot from the book. Yeah, the two stars, then one outshone the other. Did you feel guilty writing the book in the sense that, oh, gee, that's not very rock and roll? Like, okay, you keep your secrets and all your stuff to yourself, and you don't squeal on your brothers, even though they're messed up brothers or anything. Like, it's almost like a family. Did you feel... Where did that rule get written? I'm asking. Did you ever have any moments of doubt about writing the book? No, really, what happened was after, in a period of 12 months, I went through a divorce from my wife, which was, we'd been together 29 years. How much pussy were you getting, if I can be crude? I mean, was it crazy? During your marriage. That's fairly crude. We know you can be crude. Don't ask that question. Tell me, what was going on in your life? I mean, poor you. You're married. You probably said to yourself, please, Mr. Penis. I don't know what you call what do you call your penis? I don't know. Everybody. Mr. Penis. Mr. Penis. Mr. Penis. You Good, probably yeah. said, Mr. Penis, please, don't lead me to temptation. But it's almost impossible to resist, isn't it? I mean, the world is a candy store. we had this organization called the Third Encore, which Right. wasn't my idea. I wasn't in Okay. charge of it or anything. We used to go out and do our shows. We'd do 2 encores. Right. And then during the show, we had guys that would go out in the audience and hand out these little buttons. They were like campaign buttons that had 3E written on it, which stood for the Third Encore, Right. to the most beautiful women they could find Right. by the hundreds. Oh. And say, the Eagles want you to come to this private
party is upstairs at this suite, blah, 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 blah. And so by the time we finished and got off stage and jumped in the car and went back to the hotel, got to the room, showered, and then went down to the suite, which was furnished with champagne and hors d'oeuvres and appetizers and all sorts of other party supplements. It's like the greatest bar mitzvah ever. It would be wall-to-wall with women that were just dying to meet you. Wow. And whose idea was that? Because that person should have been a full partner. He was. Yeah. It wasn't my idea. That should be a third partner, just the third encore guy. And I love that there was a name, the third encore. I mean, it's brilliant. That guy's a genius. Yes. Screw Hotel California. And the women would be there and throw themselves. How long were you able to resist? Because you were married. Was there a period of time, like a couple of months? No, I was just ravaged with guilt during it all. I mean, to the point where, the nights that I was really high or really drunk, really bored. I don't know if you spend a lot of time on the road, but you spend. I spend a lot of time at my house. You spend 2 or 3 hours on stage, right? And then the rest of the time, 20 or 21 hours, you're just sitting around with nothing to do, and you find all sorts of horrible things to do, whether it's drugs or alcohol. Or Walsh and I, God bless him, one of Joe my Walsh. favorite guy. He was Joe. my comic relief. I just loved the man. He and I would get into all sorts of things. You know what's amazing? Joe Walsh, to me, is one of the most talented guys. He was in the James Gang, wrote great songs. He joined the Eagles, and now, and he's not a full partner in the Eagles. No, he's not. No, he is in other words, they pay him well, I guess. He has a deal with them where if he goes on tour with them, he gets paid. Right. If they make an album, he gets paid. He gets paid by those two guys. That's how I understand it. Yes. Right. It wasn't like your deal where you were a full partner. And yet, I'm always surprised that Joe Walsh put up with that, because wasn't he too responsible for giving them more of a rock image and that? And they control him so much that he was not even allowed to dance on stage, right? They would tell him no dancing on stage. Joe and I used to dance on stage during all they want to do is dance. Right. And we would get together and play these guitars and dance and just kind of hammer around on the camera. It's fun. And Henley would say he didn't like the camera being moving on away us. from him. Yeah. Right. So we were a distraction from the Don Henley show, and so we were reprimanded. So we literally started standing almost with our feet nailed down to the floor on that And song. you were probably like, well, I'm being reprimanded, but I have just as much say in this band as the other guys. You bet, absolutely. I mean, that's got to drive you nuts. Yeah, I was castigated one night for wearing the wrong color shoes on stage. Do you think it was because you were sucking away? Because I find when I watch an Eagles performance, I always like to watch Joe Walsh because he was always a little bit out of control. He's animated. And now he's Robo-Joe. Yeah, I used to do, in high school, I used to do an impression of him with Hotel California. With the faces. For my and friends, it was like, we'd be, a little drunk, And when you and him are together doing the solo at the end, I could do the... Those weird faces that Joe That's perfect. And the chemistry between you two guys was hilarious. Right. Yeah. But you see, it was too much for these other two guys. These the egomaniacs. Yeah. They couldn't handle it. Yeah, the issues really came down to greed, power, and control. And what those do you are think ugly as a corporation, the Eagles Corporation, T-shirts, concert tickets, Huge. albums. What are we talking? Billions of dollars. Wow. And you know that because you were a part of it. You were a part. But you thought that the books were being cooked, and you sued to get more money, right? Well, no. What happened was I started asking questions, and I started getting these kind of sandbag answers. Mm-hmm. And as CFO, I thought that I should have the right to at least see what's going on. We're How much talking money are we making? We're talking billions Where are of the dollars. expenses going? What's happening? What kind of deals are you guys making for records or touring? Or hey, what's going on, You're partners? A partner. Yeah. Right. And so my lawyer started asking these questions since we couldn't get any answers directly. Mm-hmm. And after he submitted, even though we had been promised in contracts along the way that they would provide us this information, his last letter was sent saying, hey, you promised us to give us this information. When do we get it? And the next day I got a phone call saying I was fired. How can you be fired? You're a partner. Well, that's the point. So if you're a shareholder in a corporation, if you own or have a position where you work for the corporation, they can remove you from that job. But so they can't. You were fired. The guys didn't even come and say to you. They didn't talk to me at all. They wouldn't talk to you because you dared to ask questions about your share. Well, that's right, yeah. So you
you did sue. That's right. It was the only way that we even spoke to them and said, hey, you leave us with no resort other than to file this litigation. We don't want to do this. Believe me, I've never been in a lawsuit with anybody, and I hope I'm never in another one in my whole life. How long did the lawsuit take? 6.5 years. And I presume you won and got hundreds of millions of dollars. We settled. You settled? Yes. Why did you settle? Well, so if you settled, you got tens of millions of dollars. Well, in that settlement, there's a non-disclosure confidentiality agreement that I can't discuss the intimate details of it, although I'd like to. But I would imagine you're still a partner business-wise with these Eagles. I can't discuss that. You can't even say that. But because I need to know now when they're on stage, are they working for you? I can't discuss. Well, that. they play Hotel California. They close every night with Hotel California, and it's a big part of the show. Thank God you made that deal where you were in writing a full partner. Otherwise, you would have been screwed. Absolutely, that's right. yeah. Yeah, that's not very rock and roll, is it? What, being screwed in the music business? Yeah. It's historic. Everybody gets screwed. Either the record company screws you or the manager screws you. But this is your bandmate screwing you. Yeah, that's especially, the irony of it is I think Don Henley was the head of Coalition for Artist Rights. Wow. But let me ask you were upset. Which is a bit hypocritical. You were even upset with Joe Walsh. You felt when you got thrown out of the band, he would have stuck up for you more. Well, yeah, I called Joe right after I got the phone call. And Joe and I had been, literally, I drove him to rehab. I, put him in my car and took him there and did everything. By the way, everybody drove Joe to rehab. Oh, they did? That wasn't a big deal. Not everybody got him to go in. Well, go ahead. Yeah. I only had me and Joe in my car. I'm just joking. Yes. And so you say you were so close with him, and then you call him up and say, Joe, I just got thrown out of the Eagles. Let's go in there and tell those guys off. Yeah, well, it put Joe in a really difficult situation. I mean, you were talking about the control they have over him. Yeah. And he would have had to make a decision to put himself in a position where his neck was in the guillotine as well, along with mine, or just kind of step back and go, I'm sorry this happened, is kind of what he did. So he did. He remained silent. And Yes, were you he angry did. with him at that time? I wasn't angry. I was more hurt than I was angry, But you really can understand, he didn't have that protection. He didn't have the protection. He didn't have the power. As a matter of fact, in my inquisitions, I was really asking not only for my benefit of what was going on, but for Joe and Timothy as well. They had no right to ask for anything, and had not asked for anything. I mean, I'm sure whatever Joe gets paid is a nice paycheck, but it's a paycheck. It is not ownership. That's right. But if he writes a song, he owns the he owns publishing something, I guess. right? But who knows? Or is it like working for the telephone company? Anything you discover, it belongs to us. I don't know right now what exactly Joe's deal is with them. Right. I can't discuss. Well, they have an in your non-disclosure, what about writing the book, though? Didn't they say to you, you are not allowed to write a book or talk about us or anything like that? Well, that was their countersuit. And then the last contract we signed, what we would do is we would sign these ongoing contracts for every tour we did. Say, okay, we're going to do this and end this. And the last couple